Chào tất cả các bạn. Trong những năm gần đây, du khách ngày càng thường xuyên đến với vài đảo đặc biệt của Indonesia. Họ bị thu hút bởi cảm giác hồi hộp khi đến gần một sinh vật hoang dã và nguy hiểm. Dù thế, không thể xem nhẹ loài rồng Komodo được. Con đực có thể dài hơn 3 mét, nặng khoảng 80 kg và có thể ăn tới 80% trọng lượng cơ thể của chúng chỉ trong một lần ăn. Mặc dù các cuộc tấn công từ rồng vào con người là đặc biệt hiếm, nhưng chúng đôi khi xảy ra, chủ yếu là khi một người bảo vệ công viên để mất sự tập trung của mình trong giây lát, hoặc một người dân trong làng có một ngày đặc biệt không may mắn. Hãy cùng kênh Động vật Facts điểm qua 5 vụ tấn công tàn khốc nhất của rồng Komodo nhé. 1. Một ngày vui chơi bi thảm. Năm 2007, một con rồng đã giết chết một cậu bé 8 tuổi trên đảo Komodo, đánh dấu vụ tấn công gây tử vong đầu tiên đối với con người sau 33 năm. Tờ Guardian đưa tin, cuộc tấn công diễn ra vào mùa khô của tháng 3. Vì vậy, các nhân viên kiểm lâm suy đoán rằng con thằn lằn sát nhân có thể đã đặc biệt đói do các hố tưới nước và con mồi tụ tập ở đó đã không còn nữa. Con rồng lao tới khi cậu bé ở sau bụi cây để đi vệ sinh. Ông Safina nhớ lại, những người bạn đã chơi cùng cậu bé trong khu đất bụi gần làng đã vội vã tìm cha mẹ để xin giúp đỡ. Theo Guardian, chú của cậu bé đã chạy đến và ném đá vào con thằn lằn cho đến khi nó thả cháu mình ra. Trong khi tờ Guardian viết rằng cậu bé chết vì chảy máu ồ ạt từ thân mình, ông Safina lại nói rằng cậu bé đã bị cắn làm đôi. Trước thảm kịch, các nhân viên bảo vệ công viên đã phát động một cuộc săn lùng thằn lằn ăn thịt người trên toàn đảo. Mặc dù những nỗ lực này có mang lại kết quả hay không vẫn chưa rõ ràng. 2. Mắc kẹt cùng những con rồng trên đảo. Vào năm 2008, một nhóm thợ lặn với bình dưỡng khí phát hiện ra mình bị dòng nước mặn nổi tiếng của vùng Flores cuốn từ vùng nước gần thuyền của họ. Sau khi trải qua 10 giờ quay cuồng trong thủy triều, vào khoảng nửa đêm, cả nhóm dạt vào bãi biển của một hòn đảo hoang, cách vị trí lúc ban đầu khoảng 25 dặm. Tuy nhiên, những rắc rối của họ chỉ vừa mới bắt đầu. Họ đã tìm được đường đến đảo Rinca, nơi ước tính có khoảng 1.300 con rồng sinh sống. Các cuộc tấn công gần như ngay lập tức bắt đầu. Tờ Telegraph đưa tin, một con rồng không ngừng lao tới một người phụ nữ Thụy Điển. Người này dùng dây đai lặn của cô ta đập nó. Cô ấy nói nó nhai phần dây khóa, trong khi những người thợ lặn khác ném đá vào đầu nó. Con rồng thì luôn nhìn chằm chằm vào đôi chân trần của cô. Trong 2 ngày 2 đêm, những người thợ lặn khốn khổ phải đối mặt với những con rồng và cái nóng của miền nhiệt đới. Họ sống sót nhờ những con sò được cạy từ đá và ăn sống. Cuối cùng, một đội cứu hộ Indonesia đã phát hiện ra chiếc phao khẩn cấp màu cam của thợ lặn trải trên đá. Mặc dù bị sốc, cả nhóm đã được bù nước tại bệnh viện địa phương trên đảo Flores và ăn mừng sự sống sót của họ tại quán bar Paradise của thị trấn. 3. Cái chết trong vườn. Năm 2009, Muhammad Anwar, 31 tuổi, bắt đầu hái táo đường từ một vườn cây ăn quả trên đảo Komodo. Một bước đi sai khiến anh ta rơi từ trên cây xuống, và đây lại là một sai lầm chết người. Hai con rồng Komodo đang đợi bên dưới và lao vào Anwar. Hàng xóm của anh ta nghe thấy tiếng động và chạy đến giải cứu anh trong vài phút sau đó. Tuy nhiên, vào thời điểm họ đến, Anwar đã bị thương nặng và chảy máu do vết cắn ở tay, cơ thể, chân và cổ. Tờ Guardian đưa tin, Anwar chết ngay sau vụ tấn công tại một phòng khám trên đảo Flores. Tuy nhiên, có thông tin lại nói rằng tờ CNN viết rằng Anwar, một ngư dân, đã cố tình xâm nhập vào hòn đảo và đây là khu vực cấm mọi người vào. Nguồn tin này cũng nói rằng Anwar đã chết trên đường đến bệnh viện. Ngay cả khi đài CNN đưa tin chính xác và Anwar đã vi phạm quy định đi nữa, thì cái chết bởi rồng dường như là một hình phạt quá nặng cho việc ăn một ít trái cấm trong khu vườn của rồng Komodo. 4. Ngọa hổ tàng long. Năm 2009, Maen, một hướng dẫn viên giống như ông Safina, đến văn phòng nhân viên như mọi buổi sáng khác. Giống như tất cả các tòa nhà khác trên đảo Rinca, đơn vị của Maen được đặt trên những chiếc cột của nhà sàn, và những con rồng đói thường tụ tập bên dưới để chờ, thỉnh thoảng kiếm thức ăn thừa. Tuy nhiên, vào sáng hôm đó, Maen cảm thấy rằng anh không đơn độc. Vừa ngồi vào bàn làm việc, anh nhìn xuống. Dưới đôi chân của anh có một con rồng đang nhìn lại anh ta.
Hóa ra một trong những đội dọn vệ sinh đã để cửa văn phòng mở vào đêm hôm trước và kẻ săn mồi háu đói đã lẻn vào, có khả năng là để tìm kiếm thức ăn. Tim đập thình thịch, Main cố gắng từ từ rút chân ra khỏi vùng lân cận của con rồng. Nhưng anh ta di chuyển quá nhanh, khiến loài động vật ăn thịt nhạy cảm với chuyển động lao tới. Con rồng bấu chặt vào chân Main, nghiến chặt hàm. Main đá vào cổ con rồng, sau đó dùng tay nắm lấy hàm của nó và mở miệng ra. Con rồng cắn thủng cánh tay của anh trong quá trình này. Mặc dù Main đã hét lên để kêu cứu, nhưng hầu hết các nhân viên kiểm lâm đang ở trong căng tin và không thể nghe thấy tiếng hét của anh ta. Chỉ có một người nhận ra tiếng ồn và đến để điều tra. Tôi đã hét lên và anh ấy đến giúp tôi, nhưng anh ấy không thể lại gần vì con rồng vẫn đang di chuyển xung quanh. Main giải thích với nhà văn du lịch Michael Turtle của tờ Time Travel Turtle. Sau đó anh ấy nhìn thấy vết máu trên sàn và đưa mọi người đến từ nhà bếp. Tất cả mọi người chạy đến đây, nhưng những con rồng khác cũng chạy theo. Những con rồng đã chạy theo đám đông. Chúng có thể ngửi thấy mùi máu và mùi của xác chết từ cách xa gần 6 dặm. Một số nhân viên kiểm lâm đã chống lại những con rồng háu đói, trong khi một số người khác lao vào văn phòng của Main để giúp người đồng nghiệp chống lại kẻ đang tấn công anh. Họ di chuyển người bạn bị thương xuyên qua bầy rồng đang đợi bên ngoài. Họ đã cố gắng đưa anh ta đến bến tàu của hòn đảo, nơi anh được đưa đến bệnh viện trên đảo Flores. Tuy nhiên các vết thương là quá nặng nên trung tâm y tế nhỏ không thể xử lý được và Main phải bay đến Bali. Anh được điều trị khẩn cấp trong 6 giờ và khâu 55 mũi. MSNBC đưa tin. Nói chung anh ấy đã mất 6 tháng để hồi phục sau trận chiến với con rồng. Mặc dù gặp phải sự cố, Main đã trở lại làm việc. Hiện tại anh chỉ ở trong nhà nên không phải tiếp xúc trực tiếp với các sinh vật này. Anh nói với Turtle, con rồng, tôi không thể nhớ là con nào, nó vẫn còn sống. Nhưng tôi nghĩ bây giờ nó sẽ to hơn trước. Nếu hồi đó nó có cái cổ lớn hơn, tôi sẽ không thể giữ hàm của nó mở ra được. 5. Câu chuyện kinh dị như ở Hollywood. Các cuộc tấn công của rồng cũng có thể xảy ra bên ngoài công viên quốc gia Komodo. Hơn 50 vườn thú trên khắp thế giới có nuôi nhốt loài rồng Komodo để thu hút khách tham quan. Năm 2001, Bill Bronstein, một nhà báo điều tra và lúc này đang là chồng của nữ diễn viên Sharon Stone, anh đã gặp tai nạn với một con rồng Komodo tại vườn thú Los Angeles. Stone đã sắp xếp một chuyến thăm riêng tại khu nuôi rồng của vườn thú như một món quà cho chồng cô, người luôn muốn được nhìn cận cảnh một con rồng Komodo. Bronstein chấp nhận lời mời và đi vào lồng của con rồng với người trông coi vườn thú. Con thằn lằn bắt đầu liếm đôi giày trắng của Bronstein. Người trông coi nghĩ rằng đôi giày có thể giống với chuột bạch mà rồng thường ăn. Theo lời khuyên của người quản lý, Bronstein đã tháo giày và tất của mình để tránh bị con thằn lằn tấn công. Tuy nhiên, đây hóa ra lại là pha xử lý đi vào lòng đất của anh chàng quản lý. Sau đó khi anh ấy di chuyển đến một vị trí tốt hơn để chụp ảnh với con vật, nó lao tới. Bronstein cố gắng ghim đầu con thằn lằn xuống bằng chân còn lại của mình. Nhưng con vật bắt đầu cắn và giật mạnh với mục đích xé xác và ăn thịt con mồi. Stone nói rằng lũ trẻ đang tụ tập xung quanh bức tường kính của lồng khi tai nạn xảy ra. Bronstein cố gắng mở hàm con rồng và ném nó ra khỏi chân, sau đó lê bước ra khỏi lồng, còn con thằn lằn thì vẫn lao tới từ phía sau. Stone cho biết nửa trên bàn chân của Bronstein đã bị thương nghiêm trọng và anh ta có đầy những vết xước do bị rồng tấn công ở lưng. Bronstein vẫn sống sót sau vụ việc và đã không tố cáo sở thú. Mặc dù vậy, Stone phàn nàn rằng sở thú tiếp tục cho phép các cuộc gặp trực tiếp giữa người với những con vật nguy hiểm sau vụ việc này. Video kể lại 5 vụ tấn công khét tiếng từ loài rồng Komodo đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt.